Hi, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã đến với Suki Slime Squishy Shop. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại slime mới mà mình vừa mới suy nghĩ ra, chính là slime Plum. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu nguyên liệu của chúng ta nha. Nguyên liệu của chúng ta bao gồm mình sẽ dùng 2 chai keo trong. 2 túi này là một túi là nước và một túi là rơ miệng. Rơ miệng đã pha sẵn với nước đó các bạn, còn được gọi là activator. Và 2 cái tram hình mắt nha các bạn, 2 cái tram hình mắt nha. Và không thể nào thiếu được đồ khoái và một số màu. Được rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Let's go. Và bây giờ mình sẽ đổ keo trong và mình sẽ làm phần nhân bánh trước nha, tức là phần màu vàng của bánh flan đó các bạn. Được rồi, bây giờ mình sẽ đổ keo trong vào nha. Mình sẽ đổ 1,5 chai nha, tại vì phần caramel là nó sẽ ít hơn là phần bánh, bởi vậy mình sẽ đổ 1,5 chai, còn nửa chai còn lại mình sẽ làm phần caramel nha. Rồi, chừng này được rồi nha. Và bây giờ mình sẽ cho vào một ít nước. Mình đã bỏ sẵn vào túi mình cho nó tiện lắm, nó dễ đâu. Mình sẽ đổ nước bằng keo nha các bạn. Rồi, ok. Và bây giờ mình sẽ khuấy đều. Và bây giờ mình đã khuấy đều xong rồi, bây giờ mình sẽ cho màu vàng vào nha các bạn. Và mình đã khuấy đều màu vàng vào rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho activator, tức là dung dịch làm đông vào nha. Rồi, let's go. Và bây giờ mình sẽ cho dung dịch làm đông vào nha các bạn. Mình chỉ cần cho một ít thôi là nó sẽ tự tan ra. Không, và nó sẽ tự dính lại chứ. Đây rồi, đang khuấy nha các bạn. Đó, chỉ cần cho một ít dầu thôi thì nó sẽ đông lại các bạn, không cần cho quá nhiều đâu. Thôi, nó chuẩn bị đông rồi nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ cho cái gói này. Và mình sẽ cho các bạn coi thành quả nha. Rồi, ok, mình đã lấy slime ra rồi. Và đây chính là phần slime của chúng ta. Vì đây là slime trong nên mà nó không được giống lắm, nhưng mà mình theo như mình thấy ngoài này thì mình rất là thích đó các bạn. Mình rất là thích nha các bạn. Đó, rất là đã. Thôi, và bây giờ mình không chơi nữa, mình sẽ bắt đầu làm phần caramel thôi nào. Let's go. Mình sẽ bỏ cái này vào khổ bên này để cho nó thì mình làm cái thường. Rồi, bây giờ mình sẽ cho một nửa chai hồ vừa nãy còn vào nha. Rồi cho nó hết rồi. Rồi cho nó quay vào cái này chứ các bạn dễ thấy nha. Rồi, bây giờ mình sẽ cho nước vào nha. Sẽ cho nước vào. Mình cũng sẽ cho nước bằng keo nha. Bây giờ mình sẽ khuấy lên. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào một ít màu nha.
Mình đã bỏ màu vào rồi nha các bạn. Mình đã bỏ màu đà vào đây rồi nha. Bây giờ mình sẽ khuấy đều thêm một lần nữa. Rồi mình sẽ cho activator vào. Mình sẽ cho vào nha. Ăn thứ hai nữa. Sẽ cho vào nha. Đó. Thấy luồn đông lại rồi đó các bạn. Nó bị đổ rồi. Rồi. Khuấy đều. Rồi bây giờ mình sẽ lấy nó lại cho các bạn coi nha. Và các bạn ơi, mình đã làm xong rồi nè. Đây. Đấy, vậy thì là xong trong màu đà nha. Bây giờ mình sẽ vỡ slime trong và slime trong màu đào, slime trong màu vàng một cái hộp cho nó thành kem flan nha. Let's go. Đây. Ở đây mình đã chuẩn bị một cái hũ mà để làm bánh flan nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho slime màu đào vào nha. Không, để cho cái slime này thêm đẹp thì mình sẽ cho vào đáy này hai con mắt. Hai con mắt nha. Con mắt. Rồi bây giờ mình sẽ cho slime màu đào vào. Không có 7% bảy. Mình đã cho vào rồi này. Đây là slime màu đà. Và bây giờ mình sẽ cho slime, tiếp tục cho slime màu vàng rồi nha. Slime màu vàng tiếp nữa. Đây. Cho vào hết luôn. Rồi. Mình sẽ đậy nắp lại cho các bạn coi thành quả của mình nha. Và đây các bạn, đây chính là hũ slime của chúng ta. Có hai phần caramel và phần bánh đó các bạn. Nó rất là dễ thương nha. Rồi các bạn, mình sẽ bỏ này từ 1 cho tới 2 ngày để cho nó trong hơn và dẻo hơn nha. Đây là đặc điểm đặc biệt của slime trong nha. Rồi nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè nữa nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn các bạn lại những video sau. Bye bye.